Valentine sắp tới rồi đó mọi người. Và mọi người có biết tại sao mà hoa hồng lại trở thành biểu tượng của Valentine hay không? Trong thời kỳ La Mã thì mỗi một loại hoa đều tượng trưng cho một vị thần. Và hoa hồng là biểu tượng của vị thần tình yêu Venus. Chính vì vậy hoa hồng trong ngày Valentine trở thành một cái món quà gần như là cổ điển. Chào các bạn yêu hoa, mình tên là Rose Cao. Chào mừng các bạn đến với kênh Rose Cao Floral Design. Kênh của mình dành cho những bạn mà yêu thích bộ môn cắm hoa nghệ thuật, đặc biệt là trường phái châu Âu. Và nó cũng dành cho những anh chị em mà đang kinh doanh trong lĩnh vực hoa. Mình sẽ up video của mình vào 2 giờ chiều Chủ nhật hàng tuần. Bạn hãy bấm chuông để nhận thông báo mỗi khi mà video của Rose phát sóng nhé. Video ngày hôm nay sẽ là một cái reaction video về những bó hoa 100 bông hồng khác nhau đến từ những quốc gia khác nhau. Mình sẽ thẳng thắn đưa ra cái lựa chọn của bản thân và kèm theo đó là những cái lời khuyên cho những cái bạn mà đang xem kênh YouTube của mình, cách bó hoa 100 bông mà theo Rose thì các bạn nên làm trong cái mùa Valentine này. Ok? Video đầu tiên này là video đến từ Ấn Độ nhé mọi người. Và mọi người nhìn thấy là họ đang bỏ hết lá, đúng không? Ok, rất là vui vẻ. Very, very happy. Ok, mình đã thấy là có một cái cuộn băng keo rồi. Thì anh này thì đang bó theo cái chiều xoắn ốc. Ok. Và có thể thấy là mỗi một lần mà anh ta cho vài cành vào thì bắt đầu anh ta cho cái băng keo quấn xung quanh, đúng không? Ok, mọi người có nhìn thấy cái chỗ này không? Cái chỗ này là khi mà hoa như thế này có nghĩa là anh ta đang không thực sự là thực hành cái bước bó theo cái chiều xoắn ốc. Bởi vì khi mà bó theo chiều xoắn ốc ấy, thì hoa hồng của chúng ta nó sẽ không cong như thế này mà nó sẽ thẳng cái bông hoa hồng. Nếu mà cong như thế này thì là chưa đúng cái chiều xoắn ốc nha mọi người. Wow, đấy có rất là nhiều băng keo, có nghĩa là cứ vài bông thì anh ta lại dùng băng keo. Rose không khuyến khích bó hoa theo cái kiểu mà sử dụng quá nhiều băng keo như thế này. Thực tế là nó không cần thiết, và hơn nữa là cái lúc mà cái người mà người ta muốn mở gỡ cái bó ra thì trông nó cũng rất là kiểu thiếu thẩm mỹ. Bởi vì mọi người tưởng tượng là khi mà người ta cho cả một cái bó hoa này vào trong cái bình, đúng không, để họ trưng ở nhà, thì chúng ta sẽ nhìn thấy hầu hết là những cái băng keo nó lộ ra như thế thì không được đẹp. Đấy, mọi người có nhìn thấy là có những cái cành đang còn rất là thấp không? Đấy, nó như thế. Tất nhiên là cái bó này nó có thể đứng được nhưng nó vẫn chưa chuẩn theo đúng cái phong cách bó xoắn ốc. Bởi vì nếu mà là bó xoắn ốc thì khi mà các bạn cắt là tất cả những cái cành nó phải bằng nhau. Ok, mọi người nhìn thấy chưa? Anh ấy cho gần lại. Và mình sẽ không nói về cái phần bó nhá, bởi vì là mỗi một nơi sẽ có những cái kiểu bó khác nhau, đúng không? Thì mình sẽ tua nhanh xem là cái bó như thế nào. Ok, anh này anh sử dụng đen với trắng, giấy đen và trắng. Thì cái chỗ phần này mình cũng sẽ không nói quá nhiều đến cái việc là người ta bó như thế nào, bởi vì mỗi một nước sẽ có những cái kiểu bó khác nhau. Ok. Vậy thì đối với cái bó hoa này ấy thì Rose cũng chỉ có một số những các cái reaction. Cái thứ nhất là không sử dụng băng keo cho cái bó này. Mình rất dị ứng với cái việc cho băng keo. Cái thứ hai nữa đó là cái cành hoa nó không thẳng mà nó bị cong như thế này thì rất là dễ dẫn đến cái việc bị gãy, và cái cành thì cắt không bằng đều nhau. Chính vì thế bó này fail, không đạt yêu cầu. Ok, bó hoa thứ hai này đến từ một florist ở Dubai. Và mọi người đang thấy là anh ta đang xử lý hoa, đúng không? Anh này không bỏ hết sạch xanh lá mà anh vẫn để lá. Thì đấy, ok. Như Rose cũng thế, mình cũng sẽ để lại một ít lá. Mình cũng không bỏ hết tất cả những cái lá của hoa hồng ra bên ngoài giống như thể là cái bạn đầu tiên. Nói chung là tùy mỗi người. Có nhiều người ta muốn bỏ hết thì người ta bỏ hết. Nhưng mà mình cũng sẽ theo cái anh này là không bỏ hết lá nhé mọi người, để lại 1-2 lá. Ok, mọi người nhìn thấy chỗ này là anh ta cầm cái bó khá là dài. Thì cái này cũng là một trong những khởi đầu khá là tốt để cho mình có thể bó được một cái bó hoa mà nó không bị cong. Bởi vì nếu mà cái cổ bó mà nó quá cao á, thì cuối cùng cái bó hoa của chúng ta, cái hoa hồng nó sẽ bị cong như thế này. Ok, và anh ta khá là thông minh để dùng cái bàn để làm cái chỗ, để làm một cái nơi đỡ. Chứ còn nếu mà chúng ta cứ cầm ở trên không trung thì sẽ rất là nặng, đúng không?
Lại băng keo. Mình thì không khuyến khích băng keo nhé mọi người. Rất là nhiều florist sử dụng băng keo bởi vì có thể là nó rẻ, hoặc là nó đơn giản, nó tiện, nó nhanh. Nhưng mà mình sẽ không sử dụng băng keo. Ok, mọi người nhìn thấy anh ta làm khá là đẹp đấy. Chỉ có mỗi một cái phần băng keo là mình không ưng thôi. Còn tất cả các cành hồng đều thẳng. Very very good. Anh ta cắt cái chân như thế là đúng cái kiểu xoắn ốc nha mọi người. Ok, còn cái phần giấy mình cũng sẽ không nói đến cái phần giấy. Ok, dừng lại đây. Bó hoa này thì mình cũng gọi là duyệt về phần kỹ thuật. Nhưng riêng cái việc là dùng băng keo thì mình không đồng tình lắm. Mình sẽ xem những cái video tiếp theo, xem những cái florist khác người ta làm như thế nào nhé. Sau đấy thì mình sẽ vote ra là ví dụ như khoảng tầm 3 cái bó mà mình thích nhất trong tất cả những cái video này. Ok các bạn. Tiếp theo thì đây là bó hoa hồng 100 bông từ Malaysia, từ một cái florist người Malaysia. Thì mọi người nhìn thấy, ok, anh ấy cũng không bỏ hết lá, ok. Và cái cổ thì là hơi bị cao. Cái cổ bó cho 100 bông thì hơi bị cao. Đấy, mọi người nhìn thấy là khi mà nó hơi cao, anh ấy mới nhỏ một chút thôi mà nó đã hơi bị cong cái cành rồi đấy. Rồi, ok. Sau đó chưa gì là đã dùng băng keo rồi. Như thế này thì cái chỗ phần này không phải là bó xoắn ốc mà đang là bó song song. Ôi, băng keo hết cả dưới chân luôn. Ok. Đối với cái bó hoa từ Malaysia thì mình cho là anh ta hơi lạm dụng băng keo quá nhiều. Còn đối với cái phần bó ở giữa là bó song song chứ không phải là bó xoắn ốc. Đối với bó này thì mình cũng sẽ không lựa chọn là cái bó mà các bạn nên làm theo. Ok, no. Tiếp theo là bó hoa của một bạn florist người Hàn Quốc. Rồi, ok, tất cả những cái bông hoa thì đều đã được dọn sạch. Và bạn ấy cũng đang bó theo chiều xoắn ốc rất là đúng. Và bạn ấy vẫn để một vài những cái lá ở trên. Để lá thì trông nó tự nhiên hơn nhé mọi người, nó không giống hoa giả ấy. Ok, nhưng mà mình đang thấy là cái cổ nó vẫn đang hơi cao. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Khi mà cái cổ ấy nó càng cao ấy thì cái chân của nó sẽ càng xòe ra. Cái phần hoa chưa được tròn lắm, đúng không? Ok. Thế nhưng mà bạn này bạn vẫn chưa dùng băng keo nha mọi người. Đừng dùng băng keo. Sử dụng cái chân luôn. Ok, bạn này bạn không dùng cái bàn mà bạn dùng cái chân, cái đầu gối của bạn để bạn đỡ, rất là thông minh. Ok. Nhưng mà cái này thì bạn nam làm được nhá. Phụ nữ mà để cái chân lên như thế thì không được kiểu duyên dáng lắm đâu. Cho nên là các chị để ở trên cái bàn cũng được, kê trên cái bàn. Ok, mọi người nhìn thấy là nó đang bị lệch một bên đúng không? Cho nên là bạn phải xoay sang bên khác, bắt đầu bạn ấy cho vào. Ok. Và vẫn chưa dùng băng keo. Very good. Wow. Oppa trắng phau như con gái. Xem bạn làm gì đấy. Bạn đang dùng giấy rút. Ôi. Đấy, florist là không những là chỉ có tay mà có cả răng để dùng nữa. Ok. Đấy, thì mọi người nhìn thấy bạn ấy dùng giấy rút 2 cái dây để bạn ấy xiên vào nhau, bó được. Và không hề dùng băng keo luôn, ok. Nói chung là giấy rút thì vẫn là đồ nhựa, nhưng mà nói chung là nó vẫn thân thiện hơn so với là băng keo. Ok. Ở chỗ phần này nhá thì nó có một vài điểm, đó là cái phần hoa là chưa được tròn đều, nhưng cũng có thể đây là cái cách mà ở bên Hàn Quốc họ làm chẳng hạn. Thì hoa không nhất thiết là phải tròn xoe, đúng không? Có thể là bông lên bông xuống cũng được, không sao hết, vẫn rất là đẹp. Và bạn ấy để lá như thế là rất là đúng, để cho nó tự nhiên cái bó của nó. Chứ nếu không thì nó tự nhiên nó chỉ có mình hoa không, còn dưới thân thì nó bị chọc á, thì trông nó không được đẹp mắt và cũng không được tự nhiên. Còn cái phần bó hoàn toàn dùng tay và dùng cái chân để đỡ và không hề sử dụng băng keo qua, thì đó là một trong những cái mà mình sẽ phải tham khảo. Ok,
cho cái bạn florist người Hàn Quốc này. Ok, sau đây thì bạn ấy sẽ dùng giấy để bạn ấy bó. Ôi rất là nhiều giấy thì mình cũng không thích lắm, mình chỉ thích đơn giản thôi, nhưng mà wow, bó hoa rất là xinh. Ok, vote cho Oppa. Oppa sẽ được vote của từ Rose, nhưng mà để xem những cái bạn khác thì bạn ấy làm như thế nào. Ok. Ok, đây là một florist từ Saudi Arabia. Bạn đang sử dụng cái lá thiết mộc lan, sau đấy ghim lại. Ok. Bạn xếp trực tiếp ở trên bàn. Ok. Có vẻ là bạn không sử dụng cái kiểu xoắn ốc giống như bình thường, mà bạn đang xếp để làm thành một cái bó một mặt, đúng không? Nhưng mà cái phần ok, cái phần này là cái phần mà lá đang ép vào với nhau như thế. Wow. Sau đó thì bạn dùng cái que để bạn đỡ. Ok, phần này ok, phần này mọi người nhìn thấy không? Hoa mà cái cành mà nó ở đây thì làm sao mà nó thì mà cho vào nước được? Cái cành mà nó đang ở đây thì không cho vào nước được. Ok, cái kỹ thuật này không khả thi. Ok, có nghĩa là bạn ấy đang cố giằng vào trong một cái khung. No. Như thế này thì hoa không bao giờ mà vào được nước hết, bởi vì là có những cái cành mà nó quá là ngắn. Ý tưởng tốt nhưng mà cái cách thực hiện thì không đúng. No, không có một cái bình nào mà có thể đựng được cái hoa này hết, và cũng không có nước. Thì ok, mình cũng sẽ không muốn xem tiếp cái video này đâu. Ok, mình cho nó nhanh qua như thế này. Không nha các bạn, không được làm như thế, bởi vì đã là hoa thì phải có nguồn nước mọi người. Nếu mà hoa không có nguồn nước thì sẽ bị loại ngay vòng gửi xe. Ok, nếu mà bạn làm hoa giả ok, hoặc là hoa giấy, hoa khô thì có thể được trong cái mẫu hoa này. Nhưng đối với hoa tươi mà làm như thế này thì đúng là bạn đang bỏ phí đi tất cả những cái bông hoa của mình, không được. Đây là bó hoa từ Mexico. Xem là các florist này họ làm như thế nào. Ok. Sử dụng cái hông để đỡ. Ok, mọi người nhìn thấy là bạn ấy đang dùng cái dây thừng để buộc. Ok, dây thừng buộc thì không sao, mình rất là khuyến khích dùng dây thừng. Ok, thế nhưng mà khi mà bạn buộc như thế này ấy, là cái cổ nó cũng đã di chuyển rồi và cũng không đúng kỹ thuật nha mọi người. Ok, có nghĩa là mình thumbs up cho cái việc là không sử dụng băng keo. Thế nhưng mà cái kỹ thuật thì fail, cũng trượt. Ok, no. Đây là video về 101 bông, không phải 100 bông mà 101 bông. Tại sao lại là 101 bông? Bởi vì là ở bên Nga, những cái nơi mà ví dụ như Nga hoặc là bên Rose chẳng hạn, thì họ sẽ dùng số lẻ cho người đang còn sống và dùng số chẵn cho cái người đã khuất, cho nên là sẽ không có 100 bông mà có 99 bông hoặc là 101 bông nha mọi người. Ok, bạn này dùng cái gạc hoa và giữ lại một vài những cái lá ở phía trên, rất là ok. Hoa đẹp quá. Ok, sau đó bạn ấy bắt đầu bó. Đây, mọi người nhìn thấy là khi mà bó nhá, thì cái cổ hoa rất là thấp. Như thế thì cái bó hoa chúng ta tất cả các cành nó mới thẳng được. Đẹp quá. Ok, và họ dùng dây thừng nhé mọi người. Rất là tốt. Đấy, ok, từ cái chỗ đoạn này mọi người nhìn thấy không, ở bên trong là đã có một cái dây thừng rồi đúng không, thì bắt đầu mới bó một cái dây thừng khác ở bên ngoài, nhưng hai cái dây này nó cũng phải cùng một cái cổ thì cái bó nó mới xòe, mới đẹp được, chứ không thể nào mà một dây ở đây xong rồi một dây ở dưới hoặc là một dây ở trên được, thì cái cổ hoa không được di chuyển. Ok,
Và đây là cái giai đoạn mà bạn ấy đang nhấc lên nhấc xuống để làm cho cái bó mà nó tròn đều với nhau. Sau đó thì bạn ấy dùng ok, một cái gọi là cái băng keo dành cho hoa, dành riêng cho hoa. Thế sau đó sử dụng cái duy băng để quấn xung quanh cái cổ. Quá đẹp. Wow, đẹp quá. Ok, đây là một trong những cách mà các bạn có thể sử dụng nhé. Rose thì nghĩ là không cần thiết là phải có một cái cuộn băng keo ở bên ngoài nữa. Nhưng mà đây là một trong những cái bó mà mình khá là ưng. Ok, duyệt thôi, những florist người Nga duyệt. Đây là cái bó mà họ không dùng bó giấy ở bên ngoài. Họ chỉ có để một cái bó như vậy thôi. Ok, rất là chuẩn kiểu bó xoắn ốc của Pháp. Trước video reaction này thì mình có nói là mình sẽ đưa ra 3 lựa chọn xem là ai là cái người mà bó đẹp nhất hoặc là mình ưng nhất, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ chọn là cái bó của cái bạn người Nga là mình ưng nhất. Bởi vì nó rất là tròn, đều, vẫn có lá và cái bó rất là đều, thẳng. Ngay từ cái phút ban đầu bạn đã làm đúng rồi, và bạn ấy sử dụng cái băng keo mà dành cho hoa ở bên ngoài thì mình thấy không cần thiết, nhưng mà nó vẫn là cái bó hoa mà mình thích nhất. Cái thứ hai nữa đó là cái bó của các bạn Hàn Quốc. Của bạn Hàn Quốc thì nó không phải là cái bó trơn không, mà là có bó giấy ở bên ngoài, bạn bó rất là đẹp, nhưng mình nghĩ là hơi nhiều giấy. Còn cái việc là bạn dùng cái dây rút thì cũng ok, không vấn đề gì, nó cũng khá là thanh mảnh và nó cũng có thẩm mỹ. Cho dù là mình nghĩ là nếu mà bạn có thể thì bạn hãy dùng cái dây mà dây thừng á, hoặc là cái dây kẽm giấy, ở bên trong có kẽm mà ở bên ngoài là giấy á, thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Đó là cách mà Rose sẽ làm. Bó thứ ba này là bó mà của Florist ở Dubai. Thì mình nghĩ là bạn đấy thì bó khá là đẹp, nhưng mà mình vẫn nghĩ là không nên dùng băng keo. Thì bạn có sử dụng băng keo thì mình cũng không thích lắm. Nếu mà cái bó này mà bạn chuyển thành cái bó mà sử dụng dây thừng nữa thì tuyệt vời. Ok, đó là 3 lựa chọn của Rose về cái bó hoa 100 bông mà mình sẽ làm. Và mình cũng đưa ra những ý kiến cá nhân của mình và một số những cái lời khuyên cho các bạn khi mà các bạn muốn bó một cái bó hoa xoắn ốc theo đúng phong cách kiểu Pháp như thế nào để cho nó thân thiện với môi trường hơn. Vậy thì mình cũng không rõ là 3 cái lựa chọn của bạn sẽ là gì. Bạn hãy nhấp vào trong cái phần comment cho Rose nhé. Và nếu mà bạn có bó cái bó hoa 100 bông trong cái mùa Valentine này, hoặc bất kỳ một cái dịp nào cần đến 100 bông hoa, thì bạn cũng hãy có thể là gửi hình cho Rose vào Rose Cao Floral Design Facebook inbox của Rose để nói cho Rose biết là bởi vì bạn xem cái video này của mình và nó đã khuyến khích bạn làm hoặc thay đổi cái cách mà bạn đang làm hiện nay. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều và hy vọng hẹn gặp lại bạn trong reaction video tiếp theo. Bye bye.